bạn gái mới của Phùng Thiệu Phong được tiết lộ trong lần hẹn hò đi chơi. Họ nắm tay nhau thật tình tứ. Buổi chiều hôm ấy bắt đầu rất bình thường cho đến khi những bức ảnh đầu tiên xuất hiện trên mạng xã hội. Không phải ảnh chụp lén vội vã, cũng không phải góc quay mờ nhòe thường thấy của paparazzi, mà là những khung hình khá rõ ràng, đủ để người xem nhận ra người đàn ông trong ảnh chính là Phùng Thiệu Phong. Điều khiến cộng đồng mạng sững sờ không phải là việc anh xuất hiện ở nơi công cộng, mà là bàn tay anh đang nắm chặt tay một người phụ nữ khác một cách tự nhiên và tình tứ đến mức không cần bất kỳ lời giải thích nào. Hai người xuất hiện tại một khu phố yên tĩnh, không quá xa trung tâm, nơi thường được các cặp đôi chọn làm điểm dạo chơi vì không khí riêng tư. Phùng Thiệu Phong mặc trang phục giản dị, áo khoác tối màu, mũ lưỡi chai kéo thấp nhưng dáng đi và khí chất vẫn rất dễ nhận ra. Người phụ nữ đi bên cạnh anh có vóc dáng thanh mảnh, ăn mặc tinh tế nhưng không phô trương. Cô không né tránh ống kính, cũng không tỏ ra căng thẳng. Ngược lại, từng cử chỉ của cô đều toát lên sự thoải mái, như thể đã quen với việc sánh bước bên cạnh anh. Khoảnh khắc khiến cư dân mạng bàn tán nhiều nhất chính là khi hai người nắm tay nhau đi qua con phố nhỏ, bàn tay đan vào nhau rất chặt, không phải kiểu nắm tay dè dặt, cũng không phải hành động mang tính đối phó trước ánh nhìn xung quanh, mà là sự gắn bó tự nhiên của hai người đang ở trong một mối quan hệ ổn định. Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng cúi đầu nói gì đó, người phụ nữ bên cạnh mỉm cười, đôi mắt cong lên rất dịu, có lúc anh còn dùng tay còn lại che gió cho cô, một cử chỉ nhỏ nhưng đủ để thấy sự quan tâm rất thật. Những bức ảnh nhanh chóng lan truyền với tốc độ chóng mặt, chỉ trong vài giờ, các diễn đàn giải trí đã tràn ngập bài đăng bàn luận. Nhiều người ngạc nhiên, nhiều người tò mò và cũng không ít người im lặng nhìn những hình ảnh ấy với cảm xúc khó gọi tên. Bởi từ sau cuộc hôn nhân đổ vỡ, Phùng Thiệu Phong gần như không để lộ bất kỳ dấu hiệu nào về đời sống tình cảm cá nhân. Anh xuất hiện nhiều hơn với hình ảnh của một người cha, một diễn viên tập trung vào công việc, ít khi để truyền thông chạm tới những góc riêng tư. Chính vì vậy, sự xuất hiện của bạn gái mới lần này không mang màu sắc ồn ào, mà giống như một cánh cửa khẽ mở để người ta nhìn thấy một phần cuộc sống mà anh đã chọn giữ kín rất lâu. Người phụ nữ ấy không phải gương mặt quen thuộc của showbiz, cũng không có vẻ đang tìm kiếm sự chú ý. Trong những khung hình, cô luôn đi sát bên anh, ánh mắt đặt ở anh nhiều hơn là xung quanh, như thể thế giới của cô lúc ấy chỉ gói gọn trong người đàn ông đang nắm tay mình. Có một bức ảnh đặc biệt được chia sẻ rất nhiều khi hai người dừng lại trước cửa một quán cà phê nhỏ. Phùng Thiệu Phong quay sang hỏi ý kiến, người phụ nữ gật đầu, rồi anh mở cửa cho cô bước vào trước. Trước khi buông tay, anh còn siết nhẹ, như một thói quen rất thân mật. Chỉ một khoảnh khắc rất ngắn, nhưng đủ để người xem hiểu rằng đây không phải là một cuộc gặp gỡ thoáng qua, mà là một mối quan hệ đã có chiều sâu. Cộng đồng mạng bắt đầu đặt câu hỏi, cô ấy là ai? Họ quen nhau từ khi nào? Mối quan hệ này đã kéo dài bao lâu? Nhưng khác với những lần lộ hẹn hò thường thấy trong giới giải trí, lần này không xuất hiện sự soi mói quá mức. Có lẽ bởi hình ảnh Phùng Thiệu Phong nắm tay người mới không mang theo cảm giác phản bội hay vội vàng, mà là một sự bình thản rất trưởng thành. Anh không cố chứng minh điều gì, cũng không né tránh điều gì. Anh chỉ đơn giản là sống cuộc sống của mình. Điều khiến nhiều người chú ý hơn cả là biểu cảm của anh. Không phải nụ cười xã giao trên thảm đỏ, cũng không phải vẻ lạnh lùng thường thấy trong những lần bị chụp lén. Trong loạt ảnh ấy, Phùng Thiệu Phong trông rất khác, ánh mắt mềm hơn, vai thả lỏng hơn, từng bước đi cũng chậm lại, như thể khi ở bên người phụ nữ ấy, anh không cần phải giữ bất kỳ lớp phòng vệ nào. Một số khán giả lâu năm nhận xét rằng đã rất lâu rồi họ mới thấy anh xuất hiện với dáng vẻ như vậy. Không phải Phùng Thiệu Phong của những năm tháng hôn nhân, cũng không phải Phùng Thiệu Phong của giai đoạn hậu ly hôn trầm lắng, mà là một phiên bản mới yên ổn hơn, chín chắn hơn, và có lẽ đã sẵn sàng mở lòng trở lại. Dù danh tính của người phụ nữ chưa được công bố chính thức, nhưng cách hai người nắm tay nhau giữa chốn đông người đã nói lên rất nhiều điều. Đó không phải là hành động bốc đồng, càng không phải chiêu trò. Nó giống như một lời thông báo không lời rằng anh đã bước sang một giai đoạn khác của cuộc đời, nơi tình cảm không còn là điều phải che giấu. Khi đêm xuống, những bức ảnh vẫn tiếp tục được chia sẻ, bình luận vẫn không ngừng xuất hiện. Nhưng giữa làn sóng ấy, khoảnh khắc đọng lại trong tâm trí nhiều người nhất vẫn là hình ảnh hai bàn tay đan chặt vào nhau, giữa phố xá yên tĩnh, không ánh đèn sân khấu, không tiếng hò reo. Chỉ có một người đàn ông từng trải, và một người phụ nữ đang bước đi bên cạnh anh, cùng nhau đi qua một buổi tối rất bình thường, nhưng lại đánh dấu một chương mới trong câu chuyện đời sống tình cảm của Phùng Thiệu Phong. Sau khi loạt ảnh lan truyền rộng rãi, câu chuyện không dừng lại ở những khung hình nắm tay nhau nơi góc phố. Càng về tối, càng có nhiều chi tiết nhỏ được cư dân mạng ghép lại, tạo nên một bức tranh khá trọn vẹn về buổi hẹn hò ấy. Người ta nhận ra hai người không chỉ xuất hiện trong vài phút ngắn ngủi, mà đã cùng nhau đi dạo rất lâu, đủ để sự thân mật trở nên tự nhiên, không hề mang cảm giác vô trương hay cố tình để bị nhìn thấy. Có người kể rằng họ đã nhìn thấy Phùng Thiệu Phong và bạn gái mới cùng đứng trước một cửa hàng nhỏ bán đồ thủ công. Anh nghiêng đầu lắng nghe cô nói, vẻ mặt rất kiên nhẫn. Khi cô cầm lên một món đồ nhỏ, quay sang hỏi ý kiến,
Anh không trả lời ngay mà mỉm cười, ra hiệu rằng chỉ cần cô thích là được. Cử chỉ ấy khiến nhiều người bất giác liên tưởng đến một mối quan hệ đã vượt qua giai đoạn thử do, nơi cả hai không còn cần phải chứng minh điều gì với nhau. Điều đặc biệt là trong suốt quãng đường, Phùng Thiệu Phong luôn đi chậm hơn nửa bước, không phải vì chiều cao chênh lệch, mà giống như một thói quen bảo vệ rất vô thức. Khi có xe đi ngang, anh đưa tay kéo cô sát lại. Khi cô dừng lại xem điện thoại, anh cũng dừng theo, không tỏ ra sốt ruột. Những chi tiết ấy, nếu đứng riêng lẻ, có thể rất bình thường, nhưng khi đặt cạnh nhau lại vẽ nên hình ảnh của một người đàn ông đang thật sự ở trong một mối quan hệ nghiêm túc. Bạn gái mới của anh cũng khiến nhiều người tò mò, cô không né tránh ánh nhìn xung quanh, nhưng cũng không cố thu hút sự chú ý. Khi nhận ra có người nhận ra Phùng Thiệu Phong, cô chỉ khẽ siết tay anh chặt hơn như một phản xạ rất tự nhiên, không hoang mang, không lúng túng. Thái độ ấy khiến người ta cảm thấy cô đã chuẩn bị tinh thần để bước vào thế giới của anh, một thế giới không chỉ có ánh hào quang, mà còn có rất nhiều ánh mắt soi xét. Trong một khoảnh khắc được chia sẻ lại khá nhiều, hai người ngồi cạnh nhau trên ghế dài ven đường. Phùng Thiệu Phong nghiêng người nói gì đó rất khẽ, cô bật cười, rồi tựa đầu vào vai anh chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Không phải hành động quá thân mật nhưng đủ để khiến người xem cảm nhận được sự tin cậy và an toàn. Anh không vòng tay ôm lấy, chỉ giữ nguyên tư thế, như thể sợ làm cô giật mình. Chính sự tiết chế ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên chân thật hơn bao giờ hết. Khi câu chuyện tiếp tục lan rộng, phản ứng của công chúng cũng chia thành nhiều luồng. Có người bất ngờ, có người tiếc nuối, nhưng phần lớn đều chọn thái độ chúc phúc. Bởi sau tất cả những gì đã trải qua, Phùng Thiệu Phong dường như xứng đáng với một mối quan hệ bình yên, không ồn ào, không áp lực. Hình ảnh anh nắm tay người mới không gợi lên cảm giác phản bội quá khứ, mà giống như một dấu mốc cho thấy anh đã học được cách bước tiếp. Một số khán giả tinh ý còn nhận ra từ ánh mắt đến dáng đứng của Phùng Thiệu Phong đều khác trước. Anh không còn mang vẻ dè dặt thường thấy trong những lần xuất hiện hậu ly hôn. Thay vào đó là sự thả lỏng rất rõ ràng, như thể anh không còn phải canh chừng từng hành động của mình. Có lẽ, chính người phụ nữ đi bên cạnh đã mang lại cho anh cảm giác an tâm, thứ cảm giác mà một người từng tổn thương rất sâu luôn cần, nhưng không dễ tìm lại. Đến khi hai người rời đi, nắm tay nhau bước vào một con hẻm nhỏ, những bức ảnh cuối cùng được chụp lại, không có cảnh quay lại chào hỏi, không có động tác buông tay vội vã, chỉ là hai bóng lưng song song, bước chậm rãi trong ánh đèn vàng. Khoảnh khắc ấy, với nhiều người lại chính là hình ảnh đẹp nhất của buổi hẹn hò, không cần gương mặt rõ nét, không cần lời xác nhận, nhưng đủ để hiểu rằng một chương mới đã thực sự bắt đầu. Có lẽ, điều khiến câu chuyện này gây chú ý không nằm ở danh tính của bạn gái mới, mà ở cách Phùng Thiệu Phong lựa chọn công khai bằng hành động, không tuyên bố, không phủ nhận, chỉ nắm tay thật chặt và bước đi giữa đời thường. Trong thế giới giải trí đầy ồn ào, sự bình thản ấy lại trở thành điều hiếm hoi. Và khi những cuộc bàn luận dần lắng xuống, hình ảnh còn đọng lại trong tâm trí nhiều người vẫn là khoảnh khắc rất giản dị ấy. Một người đàn ông từng trải, sau những đổ vỡ và im lặng, cuối cùng cũng cho phép bản thân được yêu lại, theo một cách chậm rãi, kín đáo, nhưng đủ chân thành để không cần che giấu.